Alo ạ. Dạ em nghe đấy ạ. Dạ vâng ạ, vâng ạ. Vâng, em có biết ạ. Dạ em cũng không biết nên em lại sếp em lại gọi cho anh ạ. Dạ. Dạ vâng, thôi lần sau em sẽ chú ý hơn, anh thông cảm em. Dạ. Quạt mạnh lên. Vâng, em chào anh. Dạ. Ơi cậu Long, cái khách này của cậu nó như nào đây? Anh làm sao thế nhỉ? Đùa một lô 5 xe, một lô 7 xe, hơn 10 mấy xe đấy, anh có gánh nổi không? Khách người ta nó mắng có mấy câu, nhịn một chút thì đã làm sao? Ồ hay, dù sao tôi vẫn cứ là sếp mà. Anh còn nhớ mình là sếp à? Hả? Thế bình thường phát lương phát thưởng anh ở đâu? Những cái lúc anh em mình làm việc thì anh ở đâu? Hả? Anh còn nhớ mình là sếp à? Hả? Còn mày nữa? Mày đừng lấy làm gì? Suốt ngày chỉ đi theo bưng nước rót trà lịnh hót. Sếp thì suốt ngày hở ra cái là cà phê, hở ra cái là cà. Mở công ty ra để làm cái gì? Mình không làm được thì để người khác làm. Ồ, đời sống tinh thần mà nó nói thế nhở.